Hi, xin tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của Thắng Digital Marketing. Đây là cái video nằm trong cái chuỗi series về hướng dẫn chạy quảng cáo Facebook Ads cơ bản dành cho người mới bắt đầu bằng giao diện tiếng Anh. Thì tại sao bằng giao diện tiếng Anh? Thì cái chuỗi series này chủ yếu sẽ dành cho tất cả những bạn, những anh chị em là kiều bào đang định cư nước ngoài mà cũng sử dụng ngôn ngữ tiếng Việt, tức là nghe nói tiếng Việt, tức là người Việt Nam mình nghe nói được tiếng Việt, nhưng mà tuy nhiên á thì thường á là họ sẽ sử dụng ngôn ngữ tiếng Anh là chính đó, cho nên là những cái hướng dẫn về tiếng Việt của Thắng trước đây á, đôi khi nó sẽ làm khó tất cả các bạn là anh chị đó. Thì trong cái chuỗi series này Thắng sẽ sản xuất lại cũng là cái kiến thức đó và cũng là một kiến thức mới nhất luôn, nhưng mà với cái giao diện bằng tiếng Anh, lời giảng thì bằng tiếng Việt nha, nhưng mà giao diện sử dụng á, thì Thắng sẽ sử dụng giao diện tiếng Anh để hướng dẫn để cho tất cả các anh chị ở nước ngoài đang sử dụng ngôn ngữ tiếng Anh thì hoàn toàn có thể học được quảng cáo Facebook một cách dễ dàng nhất ha. Rồi, thì trong cái chuỗi series này Thắng sẽ hướng dẫn cho tất cả mọi người từ những kiến thức cơ bản nhất, giới thiệu cái cách làm nội dung, chính sách rồi lên quảng cáo, quản lý ra sao luôn ha. Ok, trước khi vào cái bài học đầu tiên, các anh chị cũng đừng quên ủng hộ cho cái chuỗi series này bằng cách là các anh chị bấm vào nút đăng ký kênh, bật vào nút chuông thông báo cũng như là like cái video này nha, để có thể đón xem được những cái video tiếp theo nữa. Thắng sẽ tiếp tục sản xuất về cái chủ đề digital marketing, kinh doanh online vân vân ha. Ok, bây giờ mình sẽ không làm mất thời gian nữa, mình sẽ quay vào màn hình để mình xem cái bài hướng dẫn ngày hôm nay thôi. Ok. Rồi, ok các bạn, trong cái bài đầu tiên này á, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu những cái kiến thức cơ bản về quảng cáo Facebook Ads ha. Trước giờ các bạn hay nghe là quảng cáo Facebook nè, quảng cáo Facebook Ads nè, quảng cáo Google nè, quảng cáo Zalo nè, quảng cáo TikTok, quảng cáo Shopee vân vân. Thì cái khái niệm quảng cáo Facebook á, có nghĩa là chúng ta bỏ tiền ra cho Facebook và chúng ta yêu cầu Facebook rằng hiển thị cái bài quảng cáo này đến người dùng, đến những khách hàng tiềm năng. Thì như vậy nó gọi là quảng cáo các bạn. Facebook nó có trách nhiệm là nó sẽ phân phát cái bài quảng cáo của chúng ta. Tại vì chúng ta bỏ tiền ra chúng ta mua thì Facebook nó sẽ phân phát cái bài quảng cáo đó theo yêu cầu chúng ta đến khách hàng nào, đến cái tiệm khách hàng nào, đến nam, đến nữ, đến khu vực nào, độ tuổi bao nhiêu, sở thích là cái gì, nhân khẩu học ra làm sao, hành vi là cái gì. Thì đó là cái khái niệm về quảng cáo Facebook các bạn. Đó, thì chúng ta là một cái nhà làm quảng cáo thì chúng ta đơn giản, chúng ta chỉ việc là chúng ta setting, chúng ta cài đặt quảng cáo, chúng ta làm nội dung, rồi sau đó chúng ta chạy quảng cáo. Và tất nhiên khi mà chúng ta chạy quảng cáo thì chúng ta phải tốn tiền. Đó, chúng ta sẽ bỏ tiền ra cho Facebook nó chi tiêu và nó hiển thị cái bài quảng cáo của chúng ta. Thì đó, đơn giản chúng ta có thể hiểu rằng quảng cáo Facebook Ads nó là như vậy các bạn nha. Ok nè. Rồi, bây giờ quảng cáo Facebook Ads á, so với những cái nền tảng khác thì nó sẽ có ưu nhược điểm gì không các bạn? Theo các bạn nghĩ? Đó, quảng cáo Google á, cơ chế của nó là sao? Thông thường quảng cáo Google á, nền tảng mạnh nhất của nó là quảng cáo tìm kiếm, quảng cáo hiển thị á, tức là một người dùng nào đó họ có một cái nhu cầu về một sản phẩm, ví dụ như là họ muốn tìm một cái áo thun đi, muốn mua áo thun đi, áo thun nam đi, họ sẽ lên Google họ search là áo thun nam tuổi teen, áo thun nam hiệu gì đó vân vân. Thì khi mà họ search những cái từ khóa đó ở trên Google á, thì Google họ sẽ hiển thị những cái mẫu quảng cáo liên quan đến cái từ khóa mà họ search. Thì lúc này có phải là cái người dùng đang search đó là khách hàng tiềm năng chưa? Họ đang nhu cầu thực sự chưa? Đó, các bạn phải hiểu nha. Rồi, bây giờ quay lại với quảng cáo Facebook Ads á, thì cái cơ chế của quảng cáo Facebook Ads nó khác tí xíu các bạn. Quảng cáo Facebook Ads nó giống như cái dạng như là phát tờ rơi, các bạn hiểu không? Phát tờ rơi đó, chúng ta bây giờ đưa tờ rơi cho nhân viên ra một cái ngã tư, ngã ba gì đó, chúng ta sẽ phát. Đó, tức có nghĩa rằng quảng cáo Facebook Ads là một cái dạng quảng cáo hiển thị. Nó sẽ đưa cái bài viết của chúng ta, nó phân phát ở trên nền tảng của nó theo cái dạng là hiển thị cái bài đó cho người dùng. Nhưng mà cái người dùng ở đây á, nó sẽ không có được cái nhu cầu gọi là thực tế và cụ thể và rõ ràng như là quảng cáo Google. Tại vì ở trên quảng cáo Google á, là người ta search cái từ khóa là áo thun nam, áo thun cô tông, áo thun nam, ví dụ đó, thì họ đang có nhu cầu thực sự về cái áo thun, về cái tên, cái từ khóa mà họ search, đúng chưa? Nhưng mà khi mà quảng cáo Facebook á, chúng ta hiển thị ở trên Facebook thì chúng ta chỉ có thể hiển thị được cho một cái nhóm khách hàng tiềm năng thôi. Có nghĩa rằng chúng ta chỉ biết được là người đó có cái sở thích, có cái sự quan tâm về thời trang, về làm đẹp,
về quần áo, ví dụ vậy đó, là họ là nam, độ tuổi từ bao nhiêu đến bao nhiêu, thì Facebook nó sẽ phân phát giống như đi phát tờ rơi đó. Chúng ta sẽ cầm một cái sắp tờ rơi, chúng ta ra ngã tư và chúng ta sẽ phát theo yêu cầu bây giờ chỉ phát cho đối tượng là nam, đi xe SH, ví dụ vậy đó. Nó sẽ chỉ có những yêu cầu như thế thôi, còn khách hàng đó họ có nhu cầu thực tế thực sự ra sao á, thì cái đó mình chưa biết. Ok chưa? Thì khi mà chúng ta làm quảng cáo Facebook á, nó sẽ bị một cái vấn đề là chúng ta rất khó trong cái việc chúng ta sẽ target sâu về cái chân dung khách hàng thực sự, chân dung khách hàng tiềm năng chúng ta thật sự. Những người có nhu cầu thật sự thì chúng ta không thể nào mà chúng ta target chỉ vào những người đó được, mà chúng ta chỉ có thể target một cái tiệp khách hàng nó tương đối rộng, rồi từ đó chúng ta sẽ sử dụng những kỹ thuật và chúng ta sẽ tối ưu làm sao cho quảng cáo của chúng ta nó tập trung vào những khách hàng mà có khả năng đem lại doanh thu, đem lại đơn hàng chúng ta. Ok chưa? Thì xét về cái cơ chế hoạt động, như các bạn thấy rằng cái thằng quảng cáo Google, cái cơ chế của quảng cáo tìm kiếm á, nó sẽ hiệu quả hơn nhiều so với dạng quảng cáo hiển thị như là thằng Facebook Ads này. Nhưng mà tuy nhiên á, bù lại cái chi phí hiển thị, chi phí mà quảng cáo Facebook Ads á, nó sẽ rẻ hơn cái chi phí khi mà chúng ta làm quảng cáo Google, quảng cáo hiển thị. Các bạn cần lưu ý nha, tại vì cơ chế rõ ràng nó khác nhau, cái tiệp đối tượng khách hàng nó tiếp cận nó cũng khác nhau, chất lượng nó cũng khác nhau, cho nên là cái chi phí chi tiêu nó cũng sẽ khác nhau đó. Tuy nhiên bù lại thì cái thằng quảng cáo Facebook nó sẽ rẻ và nó sẽ tiếp cận được nhiều người trên mạng xã hội, và nó có khả năng viral, tức là nó sẽ khi mà một cái người dùng, bạn bè chúng ta nó tương tác trên mạng xã hội, ví dụ vậy đó, thì chúng ta có thể đôi khi chúng ta thấy được bài viết đó, chúng ta có thể thấy được comment đó chúng ta, hoặc là cái cơ chế vòng kết nối của Facebook á, khi mà những người dùng bắt đầu người ta tương tác với cái bài quảng cáo chúng ta rồi thì máy học nó sẽ tự động nó học, và nó dựa vào những cái thông tin đó. Tại vì trên mạng xã hội chúng ta có nhiều thông tin, các bạn cần lưu ý nha. Ở trên Google á, thì nó sẽ nó cũng có thông tin nhưng mà nó không phải là một cái mạng xã hội, cho nên nó sẽ không có nhiều thông tin khách hàng. Nó chỉ dựa vào cái từ khóa mà người dùng người ta tìm kiếm, các bạn cần lưu ý ha. Còn ở trên Facebook là một cái mạng xã hội thì mỗi một cái người dùng mạng xã hội như vậy họ có đầy đủ thông tin là tất nhiên rồi, full thông tin cá nhân của họ. Đồng thời Facebook nó cũng đánh giá được là cái người này quan tâm về lĩnh vực nào, họ thường xuyên like ở đâu, comment ở đâu, người ta nhắn tin mua hàng ở đâu, thì Facebook hoàn toàn có thể biết hết được tất cả những cái thông tin đó, và nó sẽ dựa vào những thông tin đó để nó tối ưu cho cái quảng cáo của chúng ta. Các bạn cần lưu ý ha. Thì đó là cái điểm hay, và đó là cái điểm lợi của quảng cáo Facebook, là tại vì nó là bản chất một cái nền tảng mạng xã hội, cho nên là cái khả năng viral, cái khả năng mà nó phân tích dữ liệu, nó có nhiều dữ liệu để tối ưu quảng cáo chúng ta ha. Rồi thì phải chúng ta xét thì chúng ta chỉ có thể xét được những cái yếu tố đó thôi, tức là về chi phí thì quảng cáo Facebook nó rẻ hơn, nhưng mà bù lại như Thắng nói, chất lượng khách hàng nó ngay từ đầu nó sẽ không chất lượng bằng quảng cáo Google đó. Ok chưa? Thì cái khả năng viral của nó có, và cái nó là một cái nền tảng mạng xã hội rất là rộng, chúng ta có thể tiếp cận được rất là nhiều người ở trên mạng xã hội quảng cáo Facebook với chi phí rẻ hơn Google rất là nhiều ha. Rồi thì như Thắng đã nói rằng nó cũng chỉ cho chúng ta target được cái việc là chúng ta sẽ target về nhân khẩu học, về sở thích, về hành vi chúng ta thôi đó. Thì tất cả những cái báo cáo, tất cả những thông tin đó, thì tất cả những cái phần về report thì tất cả những nền tảng đều như nhau, mà tuy nhiên thì thằng Facebook nó cũng quảng cáo tương đối đó, cái report của nó tương đối rất là chỉnh chu ha. Nó cho chúng ta, nó show chúng ta đầy đủ thông tin, số người tiếp cận, số người tương tác, rồi kết quả, rồi CPM vân vân, CTR, CPC, tất cả nó đều cung cấp chúng ta đầy đủ tất cả những cái tiêu chí, những cái thông số để chúng ta đánh giá quảng cáo và chúng ta tối ưu cho quảng cáo ha. Rồi thì túm đi túm lại, quảng cáo Facebook Ads vẫn là một cái lựa chọn cực kỳ hữu ích để chúng ta, cực kỳ tốt các bạn, để chúng ta sử dụng nó trong cái việc là chúng ta quảng cáo, quảng bá cho dịch vụ, cho thương hiệu, cho sản phẩm chúng ta bán hàng ha, hoặc một cách rất là bình thường ha. Nó cạnh tranh rất là sòng phẳng với bên quảng cáo Google, mặc dù quảng cáo Google là một trong những cái nền tảng quảng cáo lớn nhất, tuy nhiên Facebook vẫn có chỗ đứng, và nó sẽ, tại vì cơ chế nó là bản chất nó là mạng xã hội, cho nên là nó vẫn có điều kiện để nó giúp cho người làm quảng cáo, cho nhà làm quảng cáo, cho người làm kinh doanh có thể phát triển được cái công việc kinh doanh của mình ở trên nền tảng Facebook ha. Ok chưa? Rồi bây giờ chúng ta sẽ quan tâm đến cái cấu trúc của một chiến dịch quảng cáo. Bây giờ chúng ta phân tích sơ, chúng ta tìm hiểu sơ về công cụ Facebook Ads Manager ha. Bây giờ các bạn cần phải hiểu rõ một cái cấu trúc của một chiến dịch quảng cáo Facebook Ads nó chia tổng cộng làm 3 phần. Cái phần campaign là cái phần lớn nhất, chúng ta set những thông tin chung
Rồi đến cái phần Add Set là cái phần nhóm quảng cáo, chúng ta sẽ set những cái thông tin như là target, như là nhân khẩu học, vị trí, hành vi, chúng ta sẽ target địa điểm, chúng ta sẽ target thời gian chạy, vân vân. Ok chưa? Rồi đến cái phần Add á, tức là cái phần quảng cáo á, chúng ta sẽ tạo ra nội dung, chúng ta sẽ thiết lập nội dung, chúng ta sẽ cài đặt những cái mẫu tin nhắn phản hồi ở trong đó, rồi chúng ta sẽ chọn cái nút Call to Action, ví dụ vậy. Ok chưa? Thì một cái chiến dịch quảng cáo chúng ta sẽ có 3 cấu trúc, bao gồm như trên màn hình các bạn có thể đọc sơ thông tin đó: campaign, asset và ad. Ok ha. Rồi bây giờ chúng ta quay vào trong cái Facebook nè, chúng ta vào trong cái phần ads của chúng ta ha, chúng ta vào trong phần menu nè, Facebook của chúng ta ha, chúng ta vào trong cái phần menu ở trên góc phải này, chúng ta bấm, chúng ta sẽ kéo xuống, chúng ta bấm vào cái phần là chỗ cái phần professional, là chúng ta cho cái phần Ad Manager này, thấy chưa, nó gọi là trình quản lý quảng cáo các bạn, chúng ta bấm vô. Rồi vào trong cái trình quản lý quảng cáo này các bạn thấy chưa, một cái giao diện nó tương đối là dễ sử dụng mà chúng ta nhìn ngay vào chúng ta sẽ thấy được là cái campaign, là asset và ad, thấy chưa? Thì các bạn hình dung được rõ ràng là một chiến dịch quảng cáo nó chia làm 3 cấp. Cái cấp campaign á, cấp chiến dịch là cấp lớn nhất, là cấp cha. Cấp asset tức là cấp nhóm quảng cáo là cấp con. Và cái cấp ad là cái cấp quảng cáo là cái cấp cuối cùng. Đó, các bạn hình dung nó chỉ 3 cấp như vậy thôi. Khi mà chúng ta lên một campaign quảng cáo thì bắt buộc chúng ta phải set từng cấp một theo những cái thông số. Đó, như Thắng vừa chia sẻ, campaign là set cái gì? Set ngân sách, set những cái thông tin chung, những thông tin quan trọng chung cho toàn bộ dự án ha. Rồi cấp nhóm quảng cáo, set target, nhân hồng, vân vân. Quảng cáo thì là set cái bài quảng cáo, thế thôi. Ok chưa? Rồi thì đây là một cái cấu trúc về một chiến dịch quảng cáo. Các bạn cần lưu ý, các bạn cần hiểu sơ trước để khi chúng ta làm, khi mà Thắng nhắc rằng chiến dịch là cái gì, nhóm quảng cáo là cái gì, quảng cáo là cái gì đó, thì các bạn có thể vào trong cái phần tài khoản quảng cáo này, đây, vào trong menu và trong cái phần professional các bạn chọn là Ad Manager, thì các bạn vào trong đây các bạn sẽ có được một cái tài khoản quảng cáo, và đây là cái tài khoản quảng cáo cá nhân. Ok chưa? Rồi thì là các bạn lưu ý, đây là tài khoản quảng cáo cá nhân, thì các bạn hoàn toàn có thể sử dụng cái tài khoản quảng cáo cá nhân này để các bạn chạy quảng cáo. Đó, thì sau khi các bạn vào trong tài khoản quảng cáo cá nhân này đó, thì các bạn làm thêm một bước nữa là các bạn vào trong cái phần Add Tool này, hoặc là các bạn qua cái phần Payment nè, Billing Payment nè, các bạn add một cái thẻ thanh toán vào trong đây nha. Đây nó sẽ có cái phần là Add Payment Method. Thì các bạn add Payment Method này, các bạn thêm một cái phương thức thanh toán. Các bạn lưu ý, các bạn nên ở nước ngoài thì nó sẽ có những cái kênh giả sử như là Visa, Master đó, hay là những cái cổng thanh toán điện tử ở ngoài thì Thắng không rõ ha. Đó, nhưng các bạn cần lưu ý thì nếu có thể các bạn cứ dùng thẻ Visa, Master các bạn chạy cho nó chắc ăn, và tài khoản của bạn sẽ trust, uy tín hơn á. Ok chưa? Rồi thì các bạn vào trong cái phần Add Payment Method này, các bạn add cái thẻ của chúng ta vô. Đó, đơn giản thôi, tức là bạn thanh toán online trước giờ thế nào thì các bạn bây giờ các bạn vào trong đây các bạn cũng add như vậy. Các bạn giả sử các bạn chọn Visa, Master thì các bạn cứ bấm chọn, các bạn next, rồi các bạn nhập thông tin thẻ của mình vô. Đấy. Đó, nhập tên thẻ, số thẻ, vân vân. Rồi cái chỗ business này thì mấy chỗ này các bạn chọn lại đồng tiền tệ và các bạn chọn lại vị trí cho Thắng nha. Đó, chọn lại cho cái múi vào cái đồng tiền nó phù hợp với cái tài khoản của chúng ta. Ok chưa? Rồi các bạn nhập thẻ thanh toán vô. Đó, xong xuôi. Rồi các bạn sau đó các bạn sẽ bắt đầu các bạn chạy quảng cáo, các bạn lên quảng cáo được ha. Ok, thì đó là những cái kiến thức cơ bản về quảng cáo Facebook Ads, về tài khoản quảng cáo, về cấu trúc chiến dịch quảng cáo, cũng như là các bạn cần phải thêm một cái thẻ thanh toán Visa hoặc là Master vào trong cái phần trong tài khoản của chúng ta ha, trong cái phần Add Payment Method. Ok chưa? Rồi các bạn chuẩn bị xong xuôi cái phần về tài khoản quảng cáo, về thẻ thanh toán Adbo trong đây rồi thì các bạn sẽ bắt đầu, chúng ta sẽ chuyển sang cái bài học tiếp theo. Ok ha. Rồi cái bài ngày hôm nay Thắng xin dừng lại ở đây, và Thắng xin chào và Thắng hẹn gặp lại các bạn trong cái bài tiếp theo. Các bạn cần lưu ý nha, đây là một cái chuỗi series, cho nên là cái đường link series Thắng sẽ để lại bên dưới cái phần video này. Các bạn vào trong đó các bạn sẽ xem hết được tất cả những cái bài học trong cái chuỗi series này ha. Rồi ok, bây giờ Thắng xin dừng lại và Thắng sẽ hẹn gặp lại các bạn trong cái bài tiếp theo. Bye bye. Rồi, một lần nữa thì Thắng rất cảm ơn rằng các bạn đã xem qua cái video mà Thắng vừa chia sẻ. Nếu các bạn thấy cái video này hay thì các bạn có thể ủng hộ cho Thắng bằng cách là like cái video này và comment một cái điều gì đó bên dưới cho Thắng biết nha. Ngoài ra thì các bạn có thể bấm vào nút đăng ký kênh, nhấn subscribe kênh và bật vào nút chuông thông báo để mà đón xem những cái video tiếp theo nữa mà Thắng sẽ
tiếp tục chia sẻ về chủ đề digital marketing cũng như là kinh doanh online. Còn những các bạn nào mà đang cần hỗ trợ những dịch vụ về digital marketing như là chạy quảng cáo, cần đào tạo, cần học thì các bạn có thể tham khảo những cái thông tin bên dưới cái video này để liên hệ với Thắng và được tư vấn cụ thể thêm. Rồi thì cái video này Thắng xin kết thúc ở đây và Thắng xin chào và Thắng hẹn gặp lại các bạn ở trong những cái video tiếp theo.